Người nói như vậy rồi thì hôm nay đúng là ngày đại hỷ của bổn cung, vừa được gặp con gái, lại gặp cả cháu ngoại và hào rể, cứ như là họp mặt gia đình vậy, thật là vui quá. Thấy Đường Đan Phượng nhắc đến hai từ con rể mặt của Truy Mệnh liền nghiệt ngay ra, còn Đường Nự thì nghe chừng thích chí lắm. Thích cũng đúng thôi, cô ta đã lớn phổng đến chừng này rồi mà. Cái gì cơ, con rể ư? Lỡ bà ta tưởng thật bắt mình cưới Đường Nự thì toi đời trai à? Đang giàu trí tưởng bở thì Truy Mệnh bỗng thấy nóng đến rát mặt, thì ra một chảo đỏ lè đang hướng thẳng vào cái thớt của anh ta. Đồ cầm thú, ngươi dám làm hại cả cuộc đời còn lại con gái của ta, hôm nay ta không xé xác ngươi ra bóp gỏi thì ta thề không đi bằng hai chân. Những lời nói dối cùng lối diễn sâu của đôi trẻ không những không làm cho bà cô già xinh gờ mom mềm lòng, mà nó còn kích thích sát khí của Đường Đan Phượng lên đến cực điểm. Lửa nộ này không biết là vì hận sự đời hay là vì hận lòng người đây nữa. Còn Đường Nự vừa nhẹ lòng chưa được bao năm thì giờ đây đã lại bị mẹ yêu làm cho phát hoảng lên một lần nữa. Trước cổng Thần Hầu phủ, Gia Cát tiên sinh sau khi đi thuyết khách ở Kim Phong Tế Vũ lâu thì cũng đã mò được về nhà. Khí độ và dáng vẻ của ông ta vẫn nhẹ nhàng bồng bềnh như thường ngày, chỉ có thần sắc thì có vẻ khá trầm ngâm. Rốt cuộc thì giữa Tô Mộng Trầm và ông ta đã có hiệp nghị cụ thể gì vậy? Kế hoạch bắt tay đối phó với Đường môn sẽ tiến hành dư lào. Còn nữa, sau khi quá chiều đến suýt tán mạng như vậy thì giữa họ có sự tin tưởng nhau tuyệt đối hay chỉ là sự lợi dụng? Vô số những câu hỏi được đặt ra sau chuyến đi này, nhưng đáp án thì vẫn còn bỏ ngỏ. Gia Cát tiên sinh biết rằng câu trả lời đúng nhất sẽ có ở đâu đó trong thì tương lai, nên thái độ của ông ta lúc này là đương nhiên. Hầu gia, ông đã về rồi đấy à? Thật là tốt quá tốt. Người đang đứng đón chờ Gia Cát tiên sinh bên trong đại sảnh chính là Bàng Bối. Có chuyện gì mà tìm ta gấp vậy? Thần Diệp Nhất chỉ có chuyện khẩn cấp. Ông ta đã chờ ở phủ của chúng ta từ ngày hôm qua đến giờ rồi. Nghe Bàng Bối nói vậy, Gia Cát tiên sinh trong lòng đang ưu tư thì lại càng cảm thấy bất an hơn nữa. Bên trong hậu viên của Thần Hầu phủ, Gia Cát tiên sinh cùng Diệp Thần Y đứng tám chuyện dưới sự giám sát của Bàng Bối. Sao cơ, Diệp Bất Vấn chính là huynh trưởng của Diệp lão huynh ư? Đúng vậy, hai huynh đệ chúng tôi đều tinh thông y đạo như nhau, nhưng về tính khí thì có bất hòa chút đỉnh. Nghe Diệp Thần Y nói về mối quan hệ của mình khiến Gia Cát tiên sinh phải bất ngờ bật ngửa. Vậy ông có được manh mối gì không? Không những có mà nó còn liên quan đến tiên sinh nữa đó, vì vậy nên lão hủ mới đến đây bám trụ từ ngày hôm qua. Nghe tiểu thiếp của huynh ấy nói rằng vào nửa tháng trước có mấy người lạ mặt dáng vẻ thần bí đem vô số vàng bạc tới, họ mời huynh ấy đi chuẩn bệnh cho một ai đó. Với tính cách của huynh ấy thì rất lạ là lại không mang theo dược đồng cùng đi, sau đó thì không còn nghe đến tin tức của huynh ấy nữa. Chuyện này quả thực là rất kỳ lạ. Chuyện lạ thì có lạ, nhưng vậy thì liên quan quái gì đến lão phu cơ chứ? Đêm đó tiểu thiếp của huynh ấy pha trà đãi những vị khách lạ, trong một thoáng hóng hớt cô ấy có nghe loáng thoáng qua ba chữ Hạo Thiên Bảo. Hạo Thiên Bảo ư? Chẳng phải đó là tổng đà mới ken của Đường môn và là nơi Đường thập ngũ ẩn náu đó sao? Nghe Gia Cát tiên sinh nói vậy, Bàng Bối dù giả điếc nhưng vẫn giật mình khi nghe được điều này. Tôi còn có một phát hiện quan trọng nữa. Cùng thời điểm Diệp huynh tôi rời đi thì đầu nậu thuốc lớn nhất ở kinh thành này cũng đã bán ra một lượng lớn thứ thuốc rất quý. Thấy chuyện có vẻ bất ổn, lão hủ đã đi nghe ngóng. Cuối cùng thì cũng có được thứ này. Diệp Thần Y sau một hồi dài dòng đã lôi từ trong ngực áo ra một tờ giấy đưa cho Gia Cát tiên sinh xem. Là toa thuốc à? Tờ giấy này đúng là đơn thuốc, nhưng nó không phải là một đơn thuốc cảm cúm tầm thường, mà trong đó ẩn chứa bí quyết phối thuốc chỉ đại nội mới có. Đơn thuốc này chỉ được dùng để trị nội thương cho những người bên trong hoàng tộc. Nếu như không phải là người có vai vế thế lớn tuyệt đỉnh thì không thể có được nó. Lời nói này của Diệp Thần Y khiến mọi dòng suy nghĩ và nghi vấn lúc này của Gia Cát tiên sinh đều đổ lên đầu của thừa tướng Sái Kinh tội nghiệp. Lão hủ suy đi tính lại thì trộm nghĩ, có khi nào sự mất tích của Gia huynh và sự xuất hiện của toa thuốc này đều có liên quan gì đó với Đường môn. Vậy thì người cần huynh trưởng tôi thăm bệnh chắc chắn đang bị thương rất nặng. Việc Gia huynh mất tích chắc chắn là đã bị diệt khẩu để bịt miệng không cho bí mật này lộ ra. Những lời phân tích này của Diệp Thần Y càng nghe ra Lượng tiên sinh càng thấy logic. Trong Đường môn thì người đáng để phải xuất tiễn cầu y như thế là rất ít, mà để Sai Kinh phải mạo hiểm thân ngọc đưa toa thuốc này thì nhân vật đó chỉ có thể là Đường thập ngũ. Nghe đến ba chữ Đường thập ngũ mà Gia Cát tiên sinh vừa thốt ra, Bàng Bối như có luồng điện chạy lướt qua người. Cái tên này đã để lại trong lòng của anh ta những kỷ niệm và ấn tượng sâu sắc, những ký ức kinh hoàng đó có lẽ chỉ đến khi nhắm mắt xuôi tay anh ta mới có thể quên được. Nhắc lại sự vụ lúc Nguyên Nhan Quyết hành hung con hàng vô tình dưới chân Chí Tôn phủ, trước kình chiêu lâm môn đoạt mạng của Nguyên Nhan Quyết, vô tình lại có hành động như tự sát. Anh ta thu ám khí bạo lôi kinh về, còn trên gương mặt là một nụ cười quái đản. Nụ cười tỏa nắng này ngay lập tức lọt vào bên trong tròng mắt của Nguyên Nhan Quyết. Thật bất ngờ là cái nụ cười cổ quái ấy lại khiến cho Nguyên Nhan Quyết phải lăn ta lăn tăn,
nhưng liệu là nó có đủ để giải tỏa sát ý của ông ta để ông ta thu chiêu không? Câu trả lời là, không có đâu, Bá Quyền vẫn tống thẳng xuống gây nên một vụ nổ kinh thiên động phách. Chu Bá Vũ chỉ biết đứng chết chân há hốc mồm kinh hãi. Bên này Đa Đồ dù đã đi theo Nguyên Nhan Quyết nhiều năm nhưng trước sự phá hoại lần này của ông ta cũng phải cắn chặt răng toát mồ hôi hột. Khói bụi rồi cũng dần tan đi, nhưng thật bất ngờ và không hề tình cờ là quyền này của Nguyên Nhan Quyết lại đấm hụt xuống đất. Còn thanh niên Vô Tình vẫn bình an vô sự ngồi trên ỷ vân tỏa. Chưa kịp đứng lên thì Nguyên Nhan Quyết đã vội vã buông lời hỏi han Vô Tình. Người tại sao chỉ ngồi cười mà không phản kháng lại trẫm vậy chứ? Bị ngáo hay gì? Vô Tình nghe Nguyên Nhan Quyết nói vậy thì lập tức hoàn hồn. Thấy mình còn nguyên đai nguyên kiện, anh ta liền trả lời ông ta luôn. Đơn giản chỉ là 3 chữ Đường thập ngũ. Tôi muốn nói là nếu hắn biết tôi và ngài đang tàn sát lẫn nhau thì chắc chắn hắn sẽ rất vui à nha. Vừa nghĩ đến đó thì tôi như bị thọc lép mà cười. Vì sự ngu muội của chúng ta, chả hiểu sao mà lại dẫn đến đánh nhau vô bổ. Đó là câu chuyện hồi nãy, còn bây giờ cả hai phe đã kéo nhau vào Chí Tôn phủ chén chu chén anh. Đánh hổ là trò chơi mà ngài nói sao, chúng tôi không có muốn nghịch ngu đâu. Lãnh Huyết xưa nay chả có tí tẹo mưu lược gì nên khi nghe người ta nói chuyện sắp bài thì tỏ ra ngờ vực. Lãnh Huyết nói rõ to nhưng Nguyên Nhan Quyết chỉ chăm chăm vào con hàng Vô Tình. Có thể đoán được ý định của trẫm đến cái đất Trung Nguyên này vì Đường thập ngũ. Thần bổ Vô Tình đúng là loại thông minh tuyệt cú mèo. Nếu đã vậy thì các hạ chắc cũng đã đoán ra được trò chơi lờn vờn lần này rồi chứ hả? Ai cũng biết nếu Vô Tình không phải hạng bản lĩnh, bình tĩnh, sáng suốt thì chả toang dưới tay của Nguyên Nhan Quyết rồi. Nhưng anh ta vẫn giả vờ giả vịt thể hiện sự khiêm tốn. Phủ chủ quá khen tại hạ rồi, chẳng qua là chó ngáp phải ruồi. Đây chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên mà thôi. Trong tình huống cấp bách như vậy mà huynh ấy vẫn có thể liên kế các chi tiết lạ với nhau, rồi nhanh chóng suy đoán ra được cớ sự trong lòng của Nguyên Nhan Quyết. Đúng là quá hay, sự nhanh trí này đúng là làm cho người ta phải khâm phục. Để cho Chu Bá Vũ và mọi người thán phục mình một lúc rồi Vô Tình mới bắt đầu nói tiếp. Con hổ ở đây là chú em Đường thập ngũ. Chủ phủ là muốn chúng ta liên thủ hợp tác để đánh bại con hổ này đó phòng. Hừ, không cùng đường thì không mưu chung việc được. Nhà ngươi đừng có hòng rủ dê bọn ta. Người lớn đang nói chuyện lớn mà Ân Thừa Phong không được hỏi đã chõ móng ngay vào. Chắc là anh ta vẫn đang còn cay cú vụ bị đám Đa Đồ đánh hội đồng. Chu Bá Vũ thấy vậy liền đặt tay lên vai rồi nhắc nhở anh ta im mồm. Để xem bọn họ nói cái quái gì đã. Sồn sồn là ăn, à mà thôi. Hắn đã biến Lam Nguyên Sơn thành con thú khát máu. Muốn cứu được huynh ấy ra thì cần phải xem ý đồ của hắn là gì trước đã. Đúng như Chu Bá Vũ nhận định, tâm tư của Nguyên Nhan Quyết còn có ý khác. Lần này thì đại bổ đầu đã đoán sai con lô mất rồi. Câu trả lời này của Nguyên Nhan Quyết làm Vô Tình khá chưng hừng. Anh ta như bị phất cờ bắt vịt vị vậy. Con hổ ở đây thì đúng là Đường thập ngũ, nhưng trẫm không phải là muốn liên minh liên thủ cái chi, mà chỉ muốn cùng các vị chơi một ván cược. To be continued.